Bạn thân mến, hôm nay chúng ta cùng đến với chương 6 và chương 7 trong trường ca Đất nước hình tia chớp của nhà thơ Trần Mạnh Hảo. Chương 6, những lời mẹ ru. Khúc 1, nếu không có mẹ ru con, chắc là trái đất chẳng tròn được đâu. Lời ru từ lúc chôn rau, theo con đi suốt hai đầu thời gian. Mặt trời vừa hóa trái cam, để khi con lớn con cầm trong tay. Con ơi con ngủ cho say, mẹ trao cả vũ trụ này cho con. Chân con như ánh trăng non, mà sau khôn lớn đi mòn Trường Sơn. Tay con như búp hoa thơm, mà sau chai sạn bền hơn đá bền. Con cười như mảnh trăng liềm, mắt con cong một dáng thuyền sang sông. Võng trao mà giống biển đông, con ơi đừng sợ cơn giông trong nhà. Mai rồi con sẽ đi xa, hãy làm quen với tiếng gà ngoài sân. Lá rơi giống tiếng bàn chân, kéo trời thấp xuống cho gần lòng nôi. Mẹ nghe rõ tiếng con rồi, nghe con cười cả gầm trời lặng im. Cả vòm tinh tú lim dim cũng theo cái ngủ đi tìm giấc mơ. Mẹ ru một tiếng ầu ơ, mà nghìn năm đến bây giờ còn ngân. Chở mình trên võng con lăn, nghe như trái đất nghiêng dần một bên. Mẹ ngồi mẹ thức thâu đêm, lời ru của mẹ làm nên canh dài. Ru con từ thủa bào thai, con là hạt lúa củ khoai mẹ trồng. Ngủ đi con giấc say nồng, trong vòng tay mẹ, trong vòng tay cha. Phải con nhờ tiếng oa oa, báo cho mặt đất biết là có con. Ngủ đi cho trái bưởi tròn, con đừng sợ gấu ăn mòn mặt trăng. Núi đồi như trẻ rung răng, chân con rồi sẽ san bằng biển khơi. Lời ru mẹ hóa vòm trời, chở che suốt cả cuộc đời con đi. Khúc 2. Từ trong nôi mẹ ru con, đến khi con lớn mẹ còn hát ru. Khi con ngã dưới đạn thù, lời ru có giống như từ trong nôi. Chiến trường mấy chục triệu người đã nằm xuống đất từ thời Hùng Vương. Mẹ nào có sợ đau thương, vực sâu để núi biết đường vút cao. Ngủ đi giấc ngủ ngọt ngào, những người ngã xuống từ bao nhiêu đời. Đầu trên máy chém vừa rơi, người nằm xuống đất chết rồi còn đau. Ngủ đi lòng đất có sâu, chẳng bằng lòng mẹ buổi đầu sinh con. Ngủ đi người đã đi xa, muôn năm màu đất vẫn pha máu hồng. Mẹ ơi biết mẹ bế bồng, trái tim con đập trong lòng mộ sâu. Mẹ ơi con chẳng chết đâu, con nằm con ngủ qua đau thương này. Mẹ ơi sao mắt con đây mà không ngắm được lúa đầy bông sai. Tay con nào phải tay ai mà không hái nổi một vài bông hoa. Mẹ ơi chân của con mà sao con nhấc mãi không ra khỏi mồ. Chỉ duy một giấc con mơ là còn đi thấu cõi bờ thế gian. Mẹ ru con ngủ cho an, ngủ say thì hái được làm sao hoa. Ngủ làm sao bước chân ra, sợ đi lạc biết đâu mà tìm con. Mẹ ơi trên bãi cỏ non, con nghe trâu gặm tiếng ngon nhịp đều. Con nhờ mẹ nhắn người yêu, đừng chờ con kẻo buổi chiều đã sang. Con ơi bằng cả mùa màng, mẹ ru con giữa hai hàng trời xanh. Bao nhiêu hạnh phúc con dành cho người yêu dấu nên thành lứa đôi. Mẹ đừng buồn nhé mẹ ơi, con mơ cho mẹ ngày mai thật nhiều. Cái phần sướng khổ thương yêu của con mẹ hãy chia đều nhân gian. Con ơi thương đến vô vàn, trái tim con đập ngút ngàn lúa reo. Con đi hết mọi núi đèo, khi nằm xuống đất vẫn nhiều lo toan. Mẹ ơi đừng có khóc than, con nằm xuống để hòa tan vào đời. Trong lòng đất mẹ lòng nôi, con nghe sự sống đang hồi sinh ra. Người hy sinh từ ngàn xưa, khi nằm xuống đất vẫn mơ chuyện đời. Mẹ ru người đã khuất rồi, ngủ say trong đất những lời tái sinh. Chương 7, ngọn gió của mẹ. Trong chương này có hai bài thơ độc lập. Gió đến,
hỡi ngọn gió trong từng hơi thở nhẹ, trong cuống phổi run run gió góp nhặt đời mình. Con là gió tìm về vòm cây mẹ, mẹ chính là nguồn cội gió khai sinh. Mẹ hãy lấy gió này làm khăn mặt, tóc mẹ bay trong ngột ngạt ráng chiều. Có sợi tóc bay vào cay khóe mắt, lưng mẹ còng chờ đợi mái nhà siêu. 30 năm mẹ vẫn ngồi nhóm lửa, nhớ mẹ nhiều con chỉ biết nằm mơ. Trong chiêm bao con hóa thành ngọn gió, thổi lênh đênh trên ngách phố bơ phờ. Hẻm phố nào của Sài Gòn cũng mẹ, bữa cơm nào đũa mẹ cũng so dư. Gạo thì thiếu, cơm vẫn thừa như thế, gió rừng ơi mẹ đợi đến bao giờ. Ôi ngọn đèn dầu như mầm hạt thóc, khi nào nhớ con mẹ lại nhen lên, mẹ lại thắp nhang lầm rầm khấn Phật. Gió trời xa tiếng sấm cứ sôi rền, chắc giờ này đợi con mẹ đơm cơm ra chén. Khói cơm là tóc mẹ ấm lòng con, mẹ là trời xanh gió chúng con thổi đến, dáng mẹ hiện lên trên vầng tráng Sài Gòn. Ngọn gió thổi về em hồn hển, ngỡ em sinh ra là để chờ anh. Mặt trời của đôi ta hóa thành con ốc biển, gió u u trời đất cũng tròng trành. Ngỡ mãi mãi ta không còn sum họp, anh chỉ gặp em trong giấc ngủ thôi mà. Trong giấc ngủ em đang cười chợt khóc, em mới vừa đọng lại đã tan ra. Để ngọn gió đi cùng trời cuối đất, gió tìm em trong nước mắt mồ hôi. Chúng ta đứng ở hai đầu sống chết, trái tim ta như trận gió thổi vô hồi. Em là Sài Gòn thức thâu đêm chờ đợi, đôi guốc em từng mòn vẹt trời xanh. Giọt nước mắt em giấu vào đêm tối, sao cây kia thẳng tắp chừa đâm cành. Em ở đâu trong Sài Gòn trước mắt, anh đang về em đứng ở nơi đâu. Gió cứ thổi cho chúng mình chóng mặt, nhớ thương như lửa đốt nóng gian đầu. Em vẫn sống trong anh bằng gương mặt thời con gái, như thể anh vừa tưởng tượng chuyện cách xa, như cuộc chiến tranh qua không thể nào có nổi, như 20 năm ta vẫn sống chung nhà. Ôi ngọn gió chính là nơi em thở, có mùi tóc cay cay, mùi nước mắt nồng nồng. Cái ngọn gió sóng xoài trên xứ sở, thổi mệt nhoài theo kịp các dòng sông. Ngọn gió ấy vì em mà cường tráng, chính nhớ thương làm ngọn gió vô cùng. Sài Gòn đó em là nơi gió đến, gió như vừa bật khỏi cánh cung. Ngọn gió bị thương bao lần không biết nữa, kẻ một đường thẳng tắp tới thành đô. Hơi thở của đôi ta nối vào nhau thành gió, trái tim ta gõ mãi cửa mong chờ. Em yêu dấu những hình dung dữ dội, cuộc đoàn viên nhờ gió nói bao điều, hạnh phúc lớn tưởng tay mình không thể với, gió đang dồn trời đất tới tình yêu. Thôi cứ để cho mọi người gặp lại, hạnh phúc ta trong hạnh phúc muôn người, gió cứ thổi như em còn xa mãi, như em còn ở nơi cuối nỗi mừng vui. Phần cuối chương 7 sẽ là bài thơ Tôi Sẽ Về. Tôi sẽ về thành phố, ai nói với tôi tiếng ấy từ bao giờ, ai nói với tôi trong bạt ngàn nấm mộ, đồng đội nằm dưới đất vẫn còn mơ. Vẫn nằm mơ tiếng chân em trên hè phố, mắt lá răm thoáng gặp dứt sao đành. Mái tóc gội mát cả chiều dáng đỏ, lá rơi mà biết mắt liếc nhìn anh. Tôi sẽ về thành phố, ai nói với tôi khi trận đói bạc đầu, bạn tôi ngã vì nấm rừng ngộ độc, hỡi Sài Gòn trước mặt chứ còn đâu. Người nằm xuống truyền người sau mơ tiếp, cái chết kia cứ thế bắc cây cầu. Cứ như thế đi liền ba thế hệ, ôi Sài Gòn khi ngã xuống còn đau. Còn chưa gọi hết tên em, tên mẹ, đến hôm nay máu ấy vẫn nguyên màu. Tôi đang ngắm Sài Gòn qua giọt lệ, với tay mà đi đến quá dài lâu. Tôi sẽ về thành phố, ai nói với tôi lời chăn chối cuối cùng. B-52 xóa tên làng, tên đất, ngôi sao lên trong lỗ nẻ căn hầm. Ngôi sao ấy ngỡ như người ngoài cuộc, vậy mà sao thân thuộc mấy mươi năm.
Ngôi sao ấy nếu đêm rừng quên mọc, anh sẽ không sao về được giữa Sài Gòn. Anh sẽ ngủ chẳng có gì đánh thức, giữa rừng già thành nấm đất con. Tôi sẽ về thành phố. Anh nói với em có khi nào lỡ hẹn, nỗi nhớ em cũng pha màu khói lửa. Khi bị thương anh mới biết lạc rừng. Em khuất nẻo giữa chập trùng phố xá, giọt sương làm cơn khát chĩu oằn lưng. Như anh vác cả dòng sông đi bộ, sống trên vai mà khát đến chưa từng. Cơn khát ấy dẫn anh về thành phố, khi anh về cơn khát chửa hề ngưng. Ta sẽ về thành phố. Bạn nói với tôi khi vừa mọc mặt trời, vắt cơm tròn, bạn định bẻ chia hai, chưa kịp ăn, chưa kịp về thành phố. Bạn thân yêu, bạn đã ngã xuống rồi, viên đạn lạc chiếc hố nay mở cửa, mặt trời mọc ngỡ không tròn được nữa, vắt cơm còn giấu bạn ấm bờ môi. Vắt cơm ấy dẫn tôi về thành phố, tôi no nê cho đến suốt cuộc đời, chỉ thương bạn nằm dưới mồ vẫn đói, mặt trời lên sao giống vắt cơm ôi.